Xin chào các bạn. Trong video lần này mình xin chia sẻ với các bạn về việc chọn nhông sên dĩa phù hợp cho xe máy của bạn, cách chăm sóc nhông sên dĩa để tăng độ bền. Nhông sên dĩa là bộ phận truyền động trực tiếp từ động cơ đến bánh xe, là những chi tiết gánh sức nặng của tải mà bánh xe phải chịu. So với các loại truyền động như bằng trục láp, bằng dây cu ro thì loại truyền động sử dụng sên là loại truyền lực tốt nhất. Tỷ lệ mất mát công suất của máy thấp nhất, cũng như chi phí thay thế và bảo dưỡng cũng là thấp nhất. Chính vì những lý do này mà trên các dòng xe máy thì nhông sên dĩa được sử dụng phổ biến nhất. Một bộ nhông sên dĩa gồm một nhông với số răng ít được gắn vào trục của động cơ, một dĩa với nhiều răng hơn được gắn vào bánh xe sau, dây sên gắn kết chuyển động giữa nhông và dĩa, các mắt sên ăn khớp với răng của nhông và dĩa, giảm thiểu tối đa hiện tượng trượt sên khi truyền động như trên dây cu ro. Sở dĩ số bánh răng ở dĩa luôn lớn hơn ở nhông vì trục máy luôn quay với tốc độ cao, còn bánh xe thì cần quay chậm hơn nên dĩa luôn phải nhiều răng hơn. Nhông sên dĩa đóng vai trò như một bộ giảm tốc. Dĩa có đường kính lớn hơn nhông nên theo nguyên tắc đòn bẩy, áp lực lên nhông sẽ nhỏ hơn áp lực mà bánh xe truyền lên dĩa, theo đúng tỷ lệ về đường kính hay số bánh răng của dĩa và nhông. Người ta tính tỷ số truyền động của nhông sên dĩa bằng cách lấy số răng của dĩa chia cho số răng của nhông. Thường thì xe có phân khối càng lớn thì tỷ số truyền sẽ càng cao. Ví dụ như xe Rimway ở các đời trước thì tỷ số là 14 và 32. Còn các dòng xe quay lớn sau này thì 14 và 6. Trên dòng xe Winner hoặc Exciter thì tỷ số sẽ là 14, 42. Và tỷ số sẽ còn cao hơn nữa đối với các dòng xe phân khối lớn hơn. Với các nhu cầu di chuyển khác nhau, người ta có thể thay đổi tỷ số truyền động để xe hoạt động vượt trội ở chế độ hay được sử dụng. Nếu xe của bạn hay chở nặng, cần sức kéo mạnh, bạn có thể thay dĩa nhiều răng hơn. Lúc này lực máy truyền tới bánh xe sẽ mạnh hơn. Nhưng như vậy tốc độ xe sẽ giảm do công suất máy không đổi. Điều này đúng với nguyên tắc là lợi bao nhiêu lần về lực thì thiệt bấy nhiêu lần về vận tốc. Xe mạnh ở giai đoạn đề ba và tốc độ thấp nhưng sẽ không thể đạt tới tốc độ tối đa như nguyên bản. Lưu ý là không nên thay nhông có ít răng hơn. Vì như vậy áp lực lên trục máy sẽ tăng, sên sẽ chịu sức căng lớn hơn và tuổi thọ sẽ giảm. Nếu xe của bạn hay đi đường trường cần chạy khỏe ở tốc độ cao, lợi nước hậu thì có thể thay dĩa có ít răng hơn hoặc thay nhông có nhiều răng hơn. Lúc này tỷ số truyền sẽ giảm. Trục máy quay với tốc độ chậm hơn bình thường thì xe đã đạt được tốc độ cao, nhưng xe sẽ đề ba và tăng tốc yếu hơn bình thường. Sên sử dụng cho xe máy gồm có nhiều chi tiết kết nối với nhau, cọ sát liên tục với nhau trong quá trình xe chạy, nên việc bảo dưỡng sên cần được thực hiện thường xuyên. Sên bị kéo căng càng mạnh thì càng nhanh mòn, nhanh phải thay thế. Vì vậy mà khi thay đổi nhông và dĩa thì ta nên ưu tiên tăng số răng chứ không nên giảm. Vì đường kính nhông và dĩa càng nhỏ thì lực căng của sên càng cao. Trên thị trường nhìn chung thì có 3 loại sên là sên 9 ly, 10 ly và sên có ron cao su. Sên 9 ly là loại có bề ngang 9mm, là loại nhẹ nhất, được dùng phổ biến nhất và có giá thành rẻ nhất. Loại sên 10 ly có bề ngang mỗi mắt sên là 10mm, lớn hơn loại 9 ly vì được làm từ các miếng thép dày hơn. Loại này thường có chữ H kèm theo trên bao bì. H ở đây có nghĩa là heavy duty, tức là sử dụng mục đích tải nặng. Loại sên này hay được dùng để chịu tải lớn, chở nặng hay là thường xuyên chạy trên các địa hình đèo dốc. Loại sên 10 ly mắc tiền hơn 9 ly, nặng hơn và cũng bền hơn. Loại sên có ron là loại có các ron cao su giữa các mặt tiếp xúc của các miếng thép. Loại này có ưu điểm giảm thiểu tiếng động của sên do kim loại cạ vào nhau, làm xe chạy êm hơn, sên bền hơn. Nhưng ma sát của sên cao hơn nên gây hao hụt công suất máy nhiều hơn.
Đây là loại sên đắt tiền nhất trong 3 loại vừa kể và cũng là loại khó bảo dưỡng nhất. Khi xe chạy có sự cọ sát liên tục giữa sên với nhông dĩa, giữa các mắt sên với nhau, mà bộ phận này lại không được bôi trơn liên tục bởi nhớt nên cần được chăm sóc thường xuyên. Thường ta hay dùng nhớt cũ để nhỏ vào sên để bôi trơn. Khả năng bôi trơn của nhớt cũ đã giảm đáng kể so với nhớt mới, cộng thêm là trong nhớt cũ sẽ có các mạc kim loại bị bóc tách ra do quá trình cọ sát giữa các chi tiết bên trong động cơ. Như vậy thì ta nên sử dụng nhớt mới để nhỏ vào sên thay vì sử dụng nhớt cũ. Việc sử dụng nhớt để bôi trơn cho nhông sên dĩa thực sự rất tiện lợi và sử dụng rất phổ biến vì ít tốn kém. Tuy nhiên, đặc tính của nhớt là ít bám dính vào bề mặt kim loại và sẽ nhanh chóng bị trôi mất, đặc biệt là khi xe chạy qua vùng có ngập nước. Vì vậy mà nếu chúng ta sử dụng nhớt để bôi trơn cho sên thì chúng ta cần thực hiện các lần bôi trơn thường xuyên. Riêng loại sên có ron thì nhớt không thể đi vào trục của các mắt sên, vốn là nơi cần bôi trơn nhất. Hiện nay các loại dung dịch dưỡng sên đã khá phổ biến và giá cả cũng đã dễ chịu hơn so với trước đây. Các dung dịch chuyên dùng này có tính bám dính cao, dẫn truyền tốt hơn nhớt, nên sẽ lưu lại lâu hơn, chống rửa trôi tốt hơn, đặc biệt là có thể len vào trong trục của mắt sên để bôi trơn. Đối với loại sên có ron, đây là loại chất liệu bảo dưỡng sên tối ưu nhất mà bạn nên sử dụng. Đặc biệt lưu ý là các bạn không nên dùng mỡ bò để bôi trơn cho sên, vì mỡ bò sẽ giữ lại các hạt cát, hạt đá nhỏ và sẽ len vào những cái bề mặt tiếp xúc của sên và sẽ làm hư hỏng nhông sên dĩa nhanh chóng hơn. Một bộ nhông sên dĩa thường sẽ cần được thay thế sau khoảng 15 đến 20.000 km sử dụng. Thời gian này có thể lâu hoặc là mau hơn tùy vào điều kiện vận hành cũng như việc chúng ta bảo dưỡng sên có thường xuyên và đúng cách hay không. Ta nhận ra xe cần thay nhông sên dĩa khi nghe tiếng kêu khó chịu từ bộ phận này khi xe đang chạy. Còn quan sát thì thấy răng của nhông và dĩa đã bị mài mòn đến bén nhọn. Khi thay nhông sên dĩa ta phải thay cả bộ để đảm bảo sự ăn khớp và mòn đều. Vừa rồi là những chia sẻ của mình về đặc tính cũng như hoạt động của nhông sên dĩa và những lưu ý khi chúng ta bảo dưỡng để nhông sên dĩa bền hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.